Hello, xin chào các bạn. Đây là cái xe của mình ha. Hôm nay mình thấy nó nổi cái đèn đây nè, cái đèn phía bên tay trái nè. Cái đèn này có nghĩa là cái bánh xe mình nó yếu quá ha, nó không có đủ độ cứng đó. Tire pressure nó bị yếu. Cho nên hôm nay là mình coi nó bị gì ha. Mình đo thử cái pressure của cái bánh xe này ha, nó coi nó bao nhiêu ha. Nè, coi cái này nè, nó chỉ có khoảng 20 psi thôi ha. Ở đây nó để là phải 35, nó đủ cứng là nó phải 35 psi nè, cái này có 20 à. Cái xe này, cái bánh này nó bị mềm nè, mà không biết nó bị gì đây. Bây giờ chắc mình đội cái bánh xe này lên xong rồi mình coi nó có bị chỗ nào nó có bị xì lỗ mờ không ha. Nên mình quay coi nó bị có lủng chỗ nào không. Bảo đi vô nhà lấy cho ba cái marker để ba mark cái đó. Nghe cái đầu ngón tay đó nữa. Ok. Có cái sẹo gì chút xíu này đó đây. Thế focus out. Ok. Cái đó là mình mới đi ra tiệm sửa xe ha, mình mua cái chai này nè. Cái tên nó là Fix a Flat. Giá nó khoảng $12 ha. Thì cái chỗ đó xuống cái vị trí thấp nhất ở dưới này. Nãy cái chỗ lũng mình ở đây nè, nó kêu là đưa cái chỗ lũng xuống vị trí thấp nhất ở dưới đây, là phải lắc đều lại khoảng 30 giây. Rồi nhìn nó hết hơi rồi đó. Để đo thử nha. Hết hơi rồi, thấy không? Xì hơi trong bánh xe nó ra hết rồi. Cái chỗ lũng nó nằm dưới đây nè, cho nó ở dưới thấp nhất. Và bước tiếp theo là cho nói cái này vô đây. Rồi, bấm cái này cho cái chất hóa học ở trong này nó vô trong bánh xe. Bao nhiêu là mới đủ? Cho nó sẽ hết cái bình này luôn. Nó có cái chai này nó có nhiều cỡ. Cái cỡ này là 16 ounce. Là cỡ bình thường á. Nếu bánh xe nhỏ hơn thì xài chai nhỏ hơn, còn bánh xe lớn hơn thì nó có chai lớn hơn. Khoảng 35 psi.
chạy một vòng về rồi cái mình lấy cái bơm hơi mình bơm vô thì mới bơm xong. Cái xe này khi mà nó cứng vừa đủ thì nó làm 35 psi thì mình bơm vô đúng 35, nhích hơn chút xíu. Đó, vậy là xong. Ok. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn ha. Rồi, sau khi sửa xong rồi mình mở cái xe lên lại coi cái đèn nó còn không ha, thấy chưa? Cái đèn yếu hơi yếu nó tắt rồi. Vậy là xong rồi ha.